Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong bộ phim Tiên nghịch, những diễn biến tiếp theo đã khiến không ít bạn khán giả không khỏi chóng mặt vì tốc độ diễn biến của phim. Cứ như đà này thì ngày Vương Lâm về tới Đằng Gia Thành sẽ không còn xa nữa đúng không nào các bạn? Thế nhưng sau khi gặp lại Đằng Hóa Nguyên, liệu rằng theo các bạn Vương Lâm sẽ phản ứng như thế nào? Vậy thì để trả lời cho câu hỏi trên, ở video này chúng ta cùng nhau tìm hiểu xem sau khi Vương Lâm trở lại Đằng Gia, anh ấy đã phản ứng như thế nào và đã làm những gì để báo thù cho cha mẹ và cả gia tộc các bạn nhé. Đầu tiên, sau khi về Đằng Gia Thành, việc Vương Lâm muốn làm nhất đó chính là trở về mái nhà xưa và thắp hương cho cha mẹ cùng những người đã khuất một nén nhang. Làm xong, anh ấy định rời đi thì vô tình phát hiện có người đi tới. Nấp một chỗ quan sát người kia, Vương Lâm phát hiện đây là hậu nhân đời sau của mình. Chính vì thế, chẳng những giúp nữ nhân kia chữa bệnh, Vương Lâm còn để lại 10 viên đan dược để giúp hậu nhân đời sau của mình nâng cao tu vi. Làm xong, Vương Lâm cũng liền rời khỏi nơi này. Sau đó, anh ấy liền bay lên không trung, đứng ở vị trí trung tâm, đánh ra vài đạo ấn ký. Nhất thời, cấm phiên trên tay Vương Lâm liền phát sáng. Sau đó, một lớp lá chắn tỏa ra bao phủ toàn bộ Đằng Gia Thành, khiến không ai có thể rời đi. Tiếp theo mới chính là thời khắc kinh khủng nhất, lấy ra máu huyết của Đằng Lệ, Vương Lâm liền thi triển cấm thuật khiến những người có chung huyết thống Đằng Gia lộ ra vị trí của mình. Ngay sau đó, anh ấy liền đi tới từng nơi và bắt đầu cuộc thảm sát. Đầu tiên, Vương Lâm tới Thiên Đạo Môn, chẳng nói chẳng rằng, anh ấy liền phi vào bên trong lấy mạng từ người một. Thấy tu sĩ Nguyên Anh Kỳ ngăn cản, Vương Lâm liền dùng cực cảnh thần thức một niệm lấy mạng hắn ta. Cứ thế, con số tu sĩ bỏ mạng đã lên đến hàng trăm người, còn hồn phách tất cả đều bị Vương Lâm thu vào bên trong hồn kỳ. Và cũng trong lúc đó, ở tại nơi xa, biết tin Đằng Gia thoáng chốc đã bị Vương Lâm tiêu diệt gần ngàn người, Đằng Hóa Nguyên run rẩy, hắn vẫn còn nhớ ánh mắt của Vương Lâm nhìn hắn khi đó, ánh mắt đó khiến lão sợ hãi suốt 400 năm qua. Còn đám tu sĩ trong thành, rất nhanh bọn họ cũng tìm đến Vương Lâm để hỏi chuyện. Trong số đó có Tức Mặc lão nhân, người gián tiếp khiến cả nhà Vương Lâm bị bỏ mạng. Gặp lại kẻ thù, Vương Lâm chẳng hề nương tay. Khi trận chiến vừa diễn ra, chỉ trong tích tắc, anh ấy đã dùng cực cảnh thần thức xuyên qua mi tâm của đối thủ, khiến hắn ta bỏ mạng. Tiếp theo, Vương Lâm liền đi tới nơi 9 tên tinh anh của Đằng Gia tu luyện, sau đó một đường liền lấy mạng tất cả. Cuối cùng, Vương Lâm dừng chân tại Đằng Gia Thành, sau đó thanh âm lạnh lùng quát: "Đằng Hóa Nguyên, Vương mỗ trở về rồi đây. Hôm nay, Đằng Gia đừng mong có ai chạy thoát." Nghe những lời này, đám người kia dưới run rẩy sợ hãi vô cùng, còn Đằng Hóa Nguyên dẫn theo 4 tên Nguyên Anh, lão rất nhanh đã xuất hiện. Vừa tới, 4 tên Nguyên Anh tu sĩ liền lao lên vây công Vương Lâm. Đáng tiếc, 4 tên này cũng chẳng thể làm được gì. Sau một hồi giao chiến ngắn ngủi, bọn họ rất nhanh đã bỏ mạng tại chỗ. Lúc này chỉ còn sót lại Đằng Hóa Nguyên, cho dù là tu vi đã đạt đến Nguyên Anh hậu kỳ, thế nhưng thấy Vương Lâm trước mắt, lão ta vẫn run rẩy. Còn Vương Lâm như khiến hắn sợ hãi đến tột cùng, anh ấy nhìn hắn rồi nói: "Đằng Hóa Nguyên, người vẫn khỏe chứ?" Nói xong, anh ấy liền thi triển thần thông, từ trên trời cao, một bàn tay khổng lồ liền ập xuống Đằng Gia, khiến không ít người bỏ mạng. Không chỉ thế, cực cảnh thần thức phóng ra, hàng trăm người chỉ trong tích tắc cũng không chịu đựng nổi mà ngã xuống. Những người này, bọn họ đều có tư thế bỏ mạng vô cùng giống nhau, đầu lâu thì bị Vương Lâm xếp thành một cái tháp đầu người cao chọc trời. Chứng kiến cảnh tượng này, Đằng Hóa Nguyên không chịu được nữa, hắn ta gào thét, trong mắt đã hiện lên một sợi tơ máu. Thấy vậy, Vương Lâm cười lớn, tiếng cười khiến người khác sợ hãi, thanh âm vang lên nói: "Đau đớn sao? Năm đó ngươi hại sát toàn tộc ta, lòng ngươi có cảm thấy đau không?" Nghe vậy, Đằng Hóa Nguyên cũng liền bao biện, thế nhưng dù thế nào, lão cũng không thể thay đổi cục diện nữa rồi. Cuối cùng, lấy ra trận kỳ chứa hàng ngàn oán linh, lão ta cùng Vương Lâm liền xảy ra một cuộc giao chiến kịch liệt. Vừa đánh, hai người liền cùng nhau võ mồm vô cùng mạnh mẽ. Giờ khắc này, trước sức mạnh của Vương Lâm, Đằng Hóa Nguyên cũng không thể làm gì. Sau cùng, hắn ta chỉ có thể gầm lên một tiếng, cắn chặt răng, hắn ta phun ra một ngụm máu về phía cấm thuật của mình. Nhất thời, từ trên trời cao, một thanh cự kiếm khổng lồ chém rách hư không cũng liền xuất hiện, sau đó bổ thẳng xuống đầu Vương Lâm. Đáng tiếc, phi kiếm kèm theo cực cảnh thần thức phóng ra, nó liền phá nát thanh kiếm khổng lồ, khiến Đằng Hóa Nguyên thổ huyết. Cuối cùng, vì để giữ mạng, Đằng Hóa Nguyên sợ hãi, hắn ta nói cho Vương Lâm biết người năm đó chỉ điểm cho hắn chính là Cao Khải Minh. Thế nhưng đáng tiếc, cho dù tên kia nói ra điều đó, Vương Lâm mặt vẫn không đổi sắc. Điều khiển phi kiếm, Vương Lâm liền một kiếm xuyên qua cơ thể của hắn và chấm dứt sinh mệnh của Đằng Hóa Nguyên, kết thúc mối thù 400 năm. Tuy nhiên, ngay khi Đằng Hóa Nguyên bỏ mạng thì Phác Nam Tử đã tới. Thấy vậy, Vương Lâm lạnh lùng nhìn tên kia nói: "Người đã đến chậm." Dứt lời, Vương Lâm cùng hắn ta liền giao chiến vô cùng ác liệt. Đúng vào khoảnh khắc Phác Nam Tử chuẩn bị bỏ mạng thì tên sứ giả tu vi hóa thần kỳ lại xuất hiện. Tiếp theo, một cuộc chiến quyết liệt và hấp dẫn cũng liền nổ ra. Liệu rằng Vương Lâm sẽ làm gì với tên hóa thần kỳ này? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.